Chào mừng các anh chị đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Thì với cái phương châm là cùng nhau chia sẻ, cùng nhau phát triển, thì tôi cũng hy vọng rằng những cái video chia sẻ trên kênh này sẽ mang lại những thông tin hữu ích cho các anh chị. Và nếu như các anh chị cảm thấy những thông tin này hữu ích thì đừng quên đăng ký kênh để ủng hộ và theo dõi những cái video mới nhất. Trở lại với cái nội dung của cái chủ đề của cái video ngày hôm nay, thì tôi sẽ đề cập lại một cái vấn đề mà ở video trước thì tôi cũng đã nói, tức là cái công tác tạm tính khi mà chúng ta lập dự toán. Thực ra thì có trong một số cái hồ sơ dự toán thì chắc chắn sẽ có một số cái công tác gọi là chúng ta sử dụng cái mã ký hiệu là TT, phải không nào? Thì cái chữ TT này trước đây thì chúng ta cũng có thể dịch, hay anh em lập dự toán, các anh em bên mảng dự toán đó nào thì cũng hay gọi là cái công tác gọi là tạm tính. Tuy nhiên thì cũng có thể hiểu một cách chính xác chính là cái công tác thực tế, phải không nào? Thì vậy thì cái công tác này chúng ta sử dụng khi nào và làm sao để chúng ta áp dụng sao cho nó phù hợp, mà khi đem hồ sơ đi thẩm tra thì chúng ta không bị hoặc là không bị ý kiến không bị các đơn vị thẩm tra ý kiến. Và đặc biệt là đối với một số cái dự án nó liên quan đến vốn ngân sách thì khi đem hồ sơ đi thanh toán thì cái công tác này nó rất là khó khăn. Khi trình lên sở ban ngành để duyệt vốn thì phải có giải trình hợp lý thì mới được. Thế thì chúng ta phải vận dụng như thế nào? Chứ nếu như mà chúng ta vận dụng mà không giải trình được thì sau này chúng ta đem khi đi duyệt vốn ngân sách thì nó sẽ rất khó khăn, và thậm chí chúng ta bị trả hồ sơ về. Như vậy thì trong các tập định mức hiện nay hiện nhiên là có rất là nhiều công tác. Tuy nhiên là không phải tất cả các công tác đều có, phải là trong một công trình thì cái điều đầu tiên là các anh chị khi lập dự toán, các anh chị cần phải lưu ý, đặc biệt là đối với vốn ngân sách nhà nước, chúng ta phải cố gắng vận dụng tất cả các cái mã định mức có sẵn được công bố, phải không? Và trong trường hợp không có thì chúng ta có thể áp dụng những cái mã định mức của một số cái công tác nó tương tự. Sau đó tiếp tục là gì? Trường hợp bí quá mà chúng ta không có cái công tác tương tự thì buộc chúng ta phải sử dụng cái công tác thực tế này, tạm tính. Thế thì cái công tác tạm tính này chúng ta lấy cái đơn giá ở đâu? Thì đối với những cái công tác tạm tính thì chúng ta phải lấy tham khảo cái giá của thị trường, đó là cái giá mà trọn gói ở ngoài thị trường họ thi công. Tôi lấy ví dụ như đối với một số cái cầu thang, cái tay vịn cầu thang cỡ cả cái tay nắm rồi cái phần lan can cầu thang đó. Thì khi mà lập dự toán thì tôi thấy một số hồ sơ thì thường hay sử dụng cái công tác gọi là tạm tính này, sử dụng cái mã TT. Thì khi mà chúng ta sử dụng như vậy cũng được, nhưng mà ở ngoài thị trường thì có một số đơn vị thi công chuyên về cái mảng gọi là gia công lắp dựng các cái tay vịn cầu thang, thì họ sẽ báo giá theo cái đơn vị là mét dài. Thì khi mà chúng ta lập dự toán với sử dụng cái mã tạm tính này, cái mã thực tế này, thì chúng ta áp và chúng ta cũng tính khối lượng theo mét dài với cái đơn vị là mét, phải không? Sau đó chúng ta áp cái phần đơn giá thực tế một số cái đơn vị thi công. Và đỡ mà chứng minh được cái điều này thì khi mà chúng ta đem hồ sơ đi thẩm tra thì các đơn vị thường hay yêu cầu bên tư vấn phải cung cấp ít nhất là 3 cái bản báo giá của các đơn vị thi công ngoài thực tế, phải không nào, để chúng ta chứng minh
cái phần giá của chúng ta nó đúng. Đó. Và như vậy là gì? Như tôi đã nói là những cái công tác không có trong định mức và không có những công tác tương tự thì chúng ta sử dụng cái mã tạm tính để chúng ta áp, chúng ta tính, chúng ta lập dự toán. Tuy nhiên rằng thì cũng có một số trường hợp khi mà chúng ta sử dụng những cái mã ở trong, hoặc là những cái mã ở trong định mức ấy, chúng ta áp đúng mã, có những cái mã nó cũng tương tự như vậy, nhưng mà khi mà chúng ta áp vào thì cái chi phí nó quá lớn, cái chi phí cho cái công tác khối lượng công việc nó quá lớn, thì có một số trường hợp buộc chúng ta phải xử lý, bởi vì chi phí nó lớn như vậy thì nó làm cho nó vượt cái vốn, vượt cái tổng mức đầu tư, và bản chất nó cũng không có phù hợp, nó cũng không có cái phù hợp với cái giá của ngoài thị trường. Do đó thì có một số trường hợp chúng ta cũng phải đưa về cái giá gọi là tạm tính, cái giá thực tế để chúng ta lập dự toán, để cho cái làm sao cho cái hiệu quả đầu tư nó tốt nhất. Tôi lấy ví dụ như đối với một số các bạn tra cái mã gọi là chi phí, gọi là làm cái trần bạch cao trong cái tập định mức hiện nay ấy. Nếu như anh chị mà áp cái đơn giá vật tư có sẵn trên thị trường, chẳng hạn như giá vật tư tính trên mét vuông đối với trần thạch cao của Vĩnh Tường, chúng ta áp cái giá đó vào thì cái chi phí để hoàn thiện một cái mét vuông trần thạch cao, khi mà chúng ta áp cái định mức tương tự có sẵn hay là thì có thể trần thì nó cũng có là nhiều kiểu, nhưng mà ở trong cái tập định mức chúng ta có các cái mã gia công lắp đặt trần thạch cao, thì cái chi phí nó cực kỳ lớn, nó không phù hợp với giá thị trường. Thì khi mà tôi lập dự toán thì đối với cái công tác trần thạch cao thì tôi hay sử dụng gọi là cái mã TT, hoặc là tạm tính, và tôi sẽ áp một số cái giá ngoài thực tế thì nó sẽ chính xác hơn, phù hợp hơn. Đó. Như vậy thì tóm lại vấn đề rằng là gì? Mã TT dịch là gì? Hiểu cái nghĩa nó là tạm tính hoặc là thực tế cũng được, tùy các bạn. Và cái giá đó chúng ta lấy là cái giá ngoài thị trường, cái giá cho cái công tác tạm tính là chúng ta sẽ lấy ở ngoài thị trường. Còn cái đơn vị của nó, cái đơn vị thì nó theo cái thị trường luôn. Ví dụ như cái lan can tay vịn cầu thang thì có một số đơn vị họ báo theo mét dài, với những cái lan can là các đơn vị thi công hay báo giá thì khối lượng là mét dài. Thì khi mà chúng ta áp sử dụng cái mã tạm tính thì chúng ta cũng sử dụng đơn vị là mét dài. Trần thạch cao chẳng hạn là mét vuông. Có một cái vấn đề cũng hay sử dụng cái mã tạm tính là gì? Chúng ta gọi là một cái gói, không nào, một set. Có những trường hợp mà không có và trong định mức, tuy nhiên ở ngoài thị trường cũng thường hay khó mà trọn gói. Có thể là ví dụ như cái tay vịn cầu thang, thay vì các anh chị tính theo mét dài thì có một số hồ sơ dự toán này khoán nguyên cả một cái bộ như vậy, hoàn thiện cái bộ cầu thang đó, tay vịn cầu thang đó, cả một ngôi nhà với giá là 50 triệu chẳng hạn. Thực ra thì cái việc này khi mà chúng ta đem đi giải trình rất là khó khăn. Nếu như chúng ta càng tính chi tiết ra thì nó dễ hơn để chúng ta, cái việc sau này chúng ta đem hồ sơ đi giải trình với cơ quan thẩm tra, với chủ đầu tư. Nếu như chúng ta cứ sử dụng mà gom lại thành một cục như vậy, hiển nhiên rằng nếu chúng ta tìm được đủ 3 cái báo giá có đóng dấu pháp nhân nào đó, chứng thực ít nhất là 3 báo giá thì không có vấn đề gì. Tuy nhiên rằng nếu mà chúng ta không tìm đủ 3 báo giá thì cái hồ sơ chúng ta sẽ
gọi là sẽ bị bắt và phải giải trình vào cái việc này. Chứ nếu như chúng ta báo một cách gọi là chủ quan, chúng ta nhắm ra một cái giá trị như vậy, thì sau này lỡ như mà ra khi mà mời thầu chẳng hạn, thì cái giá của thầu nó thực tế nó lớn hơn nhiều, thì lúc đó không có đủ vốn nữa. Cái vốn tư nhân thì chúng ta nó ít ảnh hưởng, tuy nhiên đối với những cái vốn ngân sách khi mà đã duyệt vốn rồi thì cái dự án đó nếu mà cái vốn nó vượt khi ra đấu thầu thì không biết lấy cái chi phí đó ở đâu để chúng ta đắp vào, sẽ rất là khó khăn trong việc quản lý chi phí. Do vậy thì các anh chị cần phải lưu ý vấn đề này khi mà chúng ta lập các cái hồ sơ dự toán. Ok, như vậy thì vừa rồi thì cũng chia sẻ một vài cái thông tin nó liên quan tới cái công tác thẩm tính. Hy vọng rằng những thông tin này sẽ mang lại cái giá trị cho các anh chị. Nếu các anh chị nào cảm thấy những thông tin này hữu ích thì đừng quên đăng ký kênh và nhấn vào cái nút chuông ở bên cạnh để theo dõi những cái video chia sẻ sắp tới. Chúc cho các anh chị thành công.